bạn nha. Những cái lỗ vít trên tường các bạn, hôm nay mình chia sẻ với các bạn cái cách để mà tháo nó ra ha. Thì các bạn bắn vít trở lại bình thường nha các bạn. Rồi sau đó các bạn dùng cái kìm ha, các bạn này tựa vô đó. Rồi các bạn sẽ thấy nó có một cái khoảng như này tương tự này các bạn, bên đây cũng rất là nhiều lỗ. Nếu mà mình không xử lý thì trên tường nó sẽ rất là xấu. Nếu trường hợp các bạn sơn đè lên thì sơn nó sẽ không dính vào phần này ha. Tương tự bên này thì các bạn cũng bắn vít vô. Mình bắn một chút xíu thôi nha các bạn. Đó. Rồi các bạn gỡ ra ha. Các bạn đè một đầu ha. Cái tường này nó làm cũng không được tốt lắm nha các bạn. Đó, rất là ghê luôn nè. Rồi sau khi mà gỡ được ra rồi nè, các bạn thấy nó chóc hết ra rồi ha. Rồi bên này cũng vậy nè. Các bạn sẽ nếu mà mình làm ít như này á thì mình ra cái chỗ người ta đang xây dựng á, mình xin chừng một chút xíu bột chết nha các bạn, một chất màu trắng ha. Mình đã xin được một ít rồi các bạn ha. Đây một ít này là đã đủ rồi nha các bạn, một chút xíu thôi. Các bạn khuấy đều lên, các bạn dùng một cái miếng cho nó phẳng ha. Đó, các bạn đưa chét lên tường là được nha. Đó, các bạn chét như thế này cho mình. Đúng ra thì có cái cây chuyên nghiệp ha, có cái miếng để chuyên chét bột á thì ok hơn ha. Mình không có, mình tận dụng luôn nha các bạn. Có cây gì các bạn dùng cây đó ha. Đó. Rồi các bạn quét nó tương đối phẳng là được nha. Rồi cứ để khô ha. Rồi bên đây thì nó khá là nhiều nha các bạn, nó bị nặng quá, tường nó bị xấu á các bạn, cát không à. Đó, một chút xíu thôi là đẹp rồi. Đó, gần như là phẳng rồi nha các bạn. Rồi sau khi các bạn chét cái bột chét xong rồi ha, thì mình để cho nó khô khoảng tầm tiếng 2 tiếng ha. Nó khô rồi các bạn mới xử lý, chà nhẹ nó đi và mình sơn nha. Trường hợp mà mình không xin được thì các bạn mua một bịch bột chét nhỏ, nó cũng có 5-10 ngàn à, không có nhiều nha các bạn, nhưng mà cứu được nguyên cái vách tường của mình nó sạch đẹp ha. Rồi các bạn, sau khi mà tường cái bột chét nó đã khô ha, thì mình cũng dùng một ít sơn này các bạn, xin được luôn. Đó, thì mình sẽ làm cho nó gần như là tệp màu với lại cái màu sơn cũ nha các bạn. Đây bên này cũng vậy ha. Nếu mà trường hợp các bạn không có cọ thì các bạn dùng cái miếng vải ha, các bạn thấm sơn vô các bạn lau vẫn được nha. Ở đây mình có cây cọ sẵn. Khi nào các bạn sơn xong các bạn rửa cọ bằng nước sạch thì sẽ sử dụng được lâu dài nha các bạn. Đây, các bạn quét tới đâu là nó tệp màu như thế đó luôn ha, như cũ luôn ha. Đó, rất là đơn giản luôn ha. Các bạn đã có một bức tường mới rồi, ngon lành. Mà mình đã sơn rồi các bạn, gần như là màu cũ luôn ha. Rồi, mình cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Chúc các bạn thành công nha. Chào tạm biệt các bạn.